Như đã hứa thì hôm nay chúng ta sẽ cùng may lót ha. May cũng khá là đơn giản thôi. Các bạn sẽ chuẩn bị một cái túi lót bằng với cái kích cỡ của cái túi len của mình. Hoặc là nếu mà dư thì mình sẽ gặp lại, không sao hết ha. Chỉ sợ là thiếu thôi. Dư thì được ha. Dư thì tốt thôi chứ không có gì hết á. Ờ, Ở đây thì mình sẽ may bằng cái kim chỉ may đồ bình thường như thế này thôi nè. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ bắt đầu may ha. Ở đây thì cái túi lót á, nó có thêm một cái ngăn phụ ở phía bên trong nè các bạn. Đó. Rồi ở bên trên thì nó có cái phần dây kéo rất là xịn sò luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ cùng với các bạn làm cái túi này. Chúng ta sẽ để cái phần lót vô nha. Cái này là cái mặt phải của chúng ta nè. Ở đây thì có thể là các bạn sẽ làm cái phần này nè, ở phía bên đây cũng được, mà ở phía bên đây cũng được. Giờ mình sẽ làm với các bạn. Các bạn sẽ để cái phơm túi lót này vô phía bên trong này ha. Thì ở đây á, cái túi lót này size 30 x 30 các bạn, nhưng mà cái này nè nó sẽ có thường đó là nó sẽ dư ra hai phía bên hông này ha. Và một lát nữa nên cái này là phía bên hông luôn là nó sẽ ra 30 mấy á các bạn. Nhưng mà mình may theo cái kiểu đó cũng được ha. Còn may theo cái kiểu mà đúng 30 x 30 theo cái kích cỡ túi lót thì cũng được luôn. Đây nè các bạn, 30 x 30 là từ ở cái điểm này nè lên tới cái điểm này ha. Đó, nhưng mà nó còn sẽ dư ra hai phía bên hông, thì một lát nữa chúng ta sẽ canh chỉnh ra sau nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ phải canh nha. Canh cái điểm này nè, chính giữa túi, để cho nó đều ha các bạn. Chứ mình không có may theo kiểu này, ví dụ như lỡ nhưng mà mình không canh chỉnh á, là mình may nó bị lệch gì nè. Nè, một bên là nó làm gì, rồi một bên nó làm gì đi, là khi ghép lại thì nó sẽ không có đều cái phần dây kéo nha. Cho nên là các bạn sẽ phải canh chỉnh. Đây là cái điểm chính giữa của chúng ta. Chúng ta sẽ gặp cái này lại để cho nó dễ may ha. Đó, điểm chính giữa nè, mình sẽ canh chỉnh ở chỗ cái phần hai cái quai nha. Rồi các bạn sẽ gặp lại như thế. Bây giờ chúng ta sẽ làm trước một bên nè. Rồi các bạn sẽ làm từ ở cái điểm bên đây đi. Chúng ta sẽ lấy len qua. Cái mối đầu tiên á, các bạn sẽ làm cho nó chắc chắc một xíu nha. Rồi, bây giờ các bạn sẽ làm ở cái hàng chừa ra một cái hàng mũ móc đơn đó các bạn. Nè, ở đây nó sẽ có một hàng mũ móc đơn ở phía trên. Chúng ta sẽ nẹp theo cái hàng mũ móc đơn đó nha. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào ở chính giữa nè. Chính giữa cái phần túi nha. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kéo cái len này lên. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần len ở phía dưới nè. Đâm kim như thế nha. Rồi các bạn kéo cái phần len này lên, rút nó lại. Tiếp tục các bạn sẽ đâm kim vào cái phần giữa của túi lót nè. Rồi các bạn kéo cái phần chỉ này vô. Túi lót xong rồi thì các bạn sẽ đâm kim xuống cái phần len để chúng ta sẽ kéo lên. Đó. Tiếp tục các bạn sẽ đâm kim vào cái phần túi lót. Đó, kéo nó lại như vậy thì nó sẽ không có thấy cái phần chỉ trắng luôn á các bạn. Nè, đâm kim vào cái phần len, kéo nó. Tiếp tục đâm kim vào cái phần túi lót. Và các bạn sẽ đâm kim vào cái phần len. Đó. Như vậy thì các bạn sẽ may mà nó không có bị lộ cái phần chỉ luôn ha. Nè, rút cho nó chặt chặt lại. Tiếp tục chúng ta cứ may theo cùng chiều, cùng hàng với lại cái phần mũi đơn á, là mình sẽ đánh dấu lại cái là nó sẽ không có bị lệch đó các bạn.
không có bị sụt lên sụt xuống gì hết, khỏi cần phải lấy cái phần định vị luôn ha. Rồi bây giờ chúng ta cứ việc ốm vô và chúng ta sẽ may thôi. Đó, các bạn rút nó lại là nó mất tiêu luôn à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm cho tới cuối hàng ha, cuối cái chỗ điểm này nè, là chúng ta sẽ làm tới cái phần phía bên này, như vậy đó là nó sẽ đều bân luôn. Mình đã làm tới cuối hàng nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ làm thêm một mũi này đi, rồi chúng ta sẽ cắt chỉ ha. Bây giờ các bạn sẽ nối chỉ thêm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục làm ở bên phía đối diện. Hai bên hông thì chúng ta sẽ làm sao ha? Ờ, mình chịu khó vậy các bạn. Chứ mình không có làm một lượt từ cái đầu này mà cho nó vòng lại ha. Tại vì mình cũng hên xui lắm các bạn ơi. Ba cái này nè làm không kỹ cái mình phải cắt chỉ mình làm lại á, cho nên là rất là khó. Mình đã quen với lại cái cách này rồi, cho nên là mình sẽ làm cái cách này thôi à, cho nó đều á. Để thôi á, mình lâu lâu mình mới may một lần cái bắt đầu, nếu mà mình may một lượt từ điểm đầu tới điểm cuối luôn á thì nhiều khi nó bị lệch, nó không đẹp, cho nên là mình chịu khó cắt chỉ vậy đó, rồi cái mình nói vô mình may thôi ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm ở phía bên đây nè, chúng ta cũng sẽ gặp cái này lại và chúng ta sẽ đưa nó qua đây. Hồi nãy chúng ta nè, ở ngay ngay cái điểm của nó luôn nè, ngay cái điểm của nó là được nha. Cái điểm này với cái điểm này là nó sẽ cùng nhau nè, thế thôi là các bạn kéo lộn nó qua đây qua kia thì nó cũng không có được đẹp nữa. Các bạn sẽ giống thẳng nó xuống bằng với cái điểm cũ là được ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm y hệt như phía bên kia. Bây giờ chúng ta cũng sẽ làm cái điểm đầu tiên ngay chỗ này. Rồi cái đầu tiên lúc nào các bạn cũng sẽ làm 2-3 lần á, để cho nó chắc chắn hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào ở chính giữa cái phần túi lót, rồi đâm kim vào cái phần len, đâm kim vào phần túi lót. Rồi bây giờ tới cái phần len, các bạn cũng sẽ làm cho mình tới cuối luôn ha, tới cuối cái điểm này, tới cuối điểm này đi, rồi mình sẽ cùng nhau làm ở phía bên đây trước nè. Mình đã may xong từ phần này tới phần này rồi, bây giờ chúng ta sẽ kéo thử cái chỗ khóa kéo này ha, coi chúng ta đã làm đúng chỗ chưa. Đó, rồi như vậy là đã đúng rồi ha các bạn nè, điểm này với điểm này nó đã đúng rồi nè, cho nên là chúng ta sẽ làm tới hai bên hông. Rồi bây giờ các bạn sẽ gõ này, chúng ta cũng sẽ ốm trước, ốm cái này vô trước nè. Đó, ốm nó xuống, và bây giờ nó sẽ có cái điểm dùng ở chỗ này, thì các bạn sẽ gấp nó lại một xíu. Đó. Rồi cái này dùng có xíu à các bạn, cho nên là chúng ta sẽ gấp lại cũng ít à. Đó, gấp nó lại như vậy rồi các bạn phải theo cái chiều của cái túi len của mình nha nè, để thôi mình gấp nhiều quá nó cũng cũng không có đẹp cái chiếc túi của mình á. Nè các bạn thấy là như vậy là nó đã được rồi á, thì các bạn sẽ giữ nguyên như thế này để mà chúng ta may thôi. Còn nếu mà nó có lệch hay là nó có bị không có đẹp cái phần túi ở bên ngoài á, thì các bạn sẽ chỉnh lại nha. Rồi bây giờ chúng ta cũng sẽ làm ở phía dưới cái hàng móc mũi đơn này. Rồi các bạn cũng sẽ đâm kim vào phía chính giữa nè.
Rồi đâm kim vào cái phần len. Rồi, giờ chúng ta sẽ xoay nó qua đây. Nè, các bạn sẽ để cho cái phần ở phía bên trong này nè, cho nó nằm ở phía dưới luôn nha. Rồi cái phần này nó nằm ở phía trên. Giờ tiếp tục may ở cái vị trí kế tiếp. Rồi giờ chúng ta sẽ may tới cái đoạn giao nhau. Tại vì khi mà mình mua mấy cái túi lót về các bạn, nó sẽ không có khi nào mà nó giống y hệt như là cái size túi mình hết trơn á. Chỉ khi nào mà các bạn đặt theo yêu cầu á thì nó sẽ đúng thôi ha. Còn nhưng mà đặt theo yêu cầu á là nó sẽ mắc hơn. Cho nên mình sẽ chọn những cái size mà người ta đã làm sẵn như thế này nè, để mà mình làm, có gì cái mình canh chỉnh lại. Nè, các bạn sẽ đưa nguyên này vô ha. Đó. Rồi, các bạn sẽ đâm kim vào cái phần len ở phía dưới. Cái này nè, các bạn sẽ đâm kim xuyên qua 3 cái mảnh này luôn. Đó. Rồi đâm kim vào cái phần len ở phía dưới. Làm kỹ như vậy luôn nha. Rồi. Cái này các bạn cũng sẽ đâm kim vào 3 cái phần ở phần túi lót. Rồi đâm kim xuống cái phần len. Tiếp theo nè, các bạn sẽ để nó xuống phía dưới một xíu để mình không có thấy cái chỗ mình mối nối của mình á. Đó. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần len. Rồi như vậy là các bạn thấy là nó đã đều rồi ha. Giờ chúng ta sẽ khâu từ ở trong đây qua phía bên này luôn nha. Mình đã làm xong ở phía bên này rồi. Các bạn sẽ cắt cái sợi chỉ này nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nối chỉ qua để làm phía bên kia. Các bạn sẽ coi lại nè. Nè, mình đã làm nó đã kỹ rồi nè. Khi mà chúng ta sẽ để nó thì khi các bạn kéo á, nè, nó vẫn như bình thường ha. Thì nó không có thấy lộ nhiều á. Rồi các bạn cứ gấp lại. Cái này nhiều khi mình gấp ít nhưng mà các bạn móc nhỏ hơn mình thì các bạn sẽ gấp nhiều hơn xíu, và chúng ta sẽ may y hệt như vậy thôi ha. Tại vì có nhiều bạn móc cái size nó hơi bé hơn mình đó. Rồi bên đây thì các bạn cũng sẽ làm tương tự luôn. Các bạn cũng sẽ gấp nó lại như vậy nè, như vậy ha. Về đây là nó bị dùng rồi nè. Bị dùng thì các bạn sẽ gấp nó lại ở cái điểm này. Đó. Rồi chúng ta sẽ canh chỉnh nó. Đó. Như vậy thôi là chúng ta đã may được rồi nè. Khi mà gấp nó lại các bạn sẽ để yên gì đi, mình coi coi nó đã đúng chưa. Nếu mà nó đúng rồi thì mình chỉ cần may theo cái đường này thôi. Vậy là các bạn sẽ nối chỉ lại và may từ cái chỗ điểm này nè qua tới phía bên đây, giống như là mình hướng dẫn cho các bạn may từ cái điểm này qua phía bên này ha. Như vậy là chúng ta đã hoàn thiện xong cái phần lót rồi đó. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần này đi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn để coi cái thành quả nha. Mình đã khâu cho tới cái khúc cuối rồi nè các bạn. Tới khúc cuối là thấy khỏe trong người rồi đó. Rồi giờ chúng ta sẽ làm một cái nút thắt ở chỗ điểm cuối này nha. Rồi làm thêm nút thắt đi các bạn. Và chúng ta sẽ luồn cái cọng chỉ này. Rồi ta cắt ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem thành quả thôi. Đó. Giờ chúng ta sẽ kéo nè. Rồi cái phơm túi của mình xinh xắn rồi đó.
có cái phần lót vô thì thấy nó xịn sò ha, với lại mình để đồ nó không có bị thụng á các bạn, tại vì cái túi này bằng len nè, mà túi nó hơi bự đó. Này là túi siêu to luôn ha, nó 30 x 30 chứ các bạn sẽ thấy là nó còn cái phần bên hông nữa. Thì chúng ta thường á 30 x 30 mà nhân 10 á là cái túi nó vuông lên như vậy nè, phù hợp với những cái túi có cái đáy là chuẩn 10 luôn, rồi cứ thẳng lên phía trên luôn. Thì mình sẽ làm cái chỗ này nè là cái độ rộng của nó ha. Còn mấy cái túi len á thì nó cỡ như gì thôi nè, thì mình phải gấp hai đầu này lại. Tuy nhiên ờ, cũng tùy theo, chứ nhiều khi có bạn nói về mà to quá làm không được á, thì chúng ta cứ canh chỉnh lại thôi, canh chỉnh lại cái form đó rồi chúng ta làm thôi. Thì ví dụ như mấy cái này nè mà chúng ta xài á các bạn, khi mà chúng ta giặt cũng thoải mái thôi chứ không có gì hết trơn á ha. Mà phần len mình nó cũ quá rồi á, mà phần túi lót á mình vẫn xài được á, thì chúng ta cứ cắt cái phần túi lót này ra để chúng ta xài túi mới thôi ha. Vậy nó đỡ hơn. Cái này nè, mấy cái sản phẩm này nè, nhiều khi mình giặt tới giặt lui rồi nó không còn đẹp nữa, mình không còn xài nhiều nữa, thì chúng ta cứ gỡ túi lót ra để chúng ta sẽ xài tiếp những túi khác thôi. Còn túi lót mấy cái túi vải này á, xài bền lắm, có len á nhiều khi nó không có được bền bằng thôi, chứ thực ra nó bền lắm ha. Mấy cái này nó cũng ít có bị sét nữa nè các bạn. Mình hy vọng là qua cái clip này thì các bạn sẽ học được cái cách mà may túi lót và túi len sợi nó được trơn tru hơn, và dễ dàng hơn, đúng form hơn ha. Mình hy vọng là ai cũng sẽ làm thành công hết nha. Nếu mà các bạn thấy video này hữu ích thì các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình, cũng như là bình luận động viên chia sẻ với mình để mình có thêm động lực ha, để chia sẻ thêm nhiều cái tip móc len cho các bạn nữa. Thôi, như vậy là bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.